Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 238 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Quang Minh Đấu La xuất hiện cùng với thanh vũ khí đầy tinh xảo của mình. Lúc này, hắn ta đã xuất ra đệ bác hồn kỹ của mình, nương theo đó, từng vòng sáng màu xanh huyễn lệ phóng thích ra, bay thẳng đến chỗ đội quân Thiên Đấu Đế Quốc. Ngay sau đó, toàn bộ không gian trở nên lạnh giá, tuyết bay đầy trời, nơi mà hồn kỹ này phóng qua tất cả đều trở nên đóng băng. Như vậy, so với nguyên tác thì phía đoàn phim đã có một sự cải biên vô cùng thành công đúng không các bạn? Không chỉ cho những nhân vật mới có thể bung tỏa skill của mình một cách hấp dẫn mà còn dựa vào tiền đề đó làm nền cho sự xuất hiện của Đường Hạo trong những tập tiếp theo. Binh lính thủ hộ bên trong Gia Lăng Quan cũng không phải là dễ dàng đối phó. Tuy rằng dưới tác dụng của Phật Nộ Đường Liên cùng với 3 lần phát động bắn tên của Đường Gia Quân, Thiên Sứ Quân đoàn, Thánh Long Quân đoàn tổn thất nghiêm trọng, nhưng tử thương đại đa số đều là hồn sư cấp thấp mà thôi. Thực lực chính thức cũng chưa hoàn toàn dao động. Ngoại trừ đám hồn sư đang chiến đấu bên trên tường thành, số lượng hồn sư còn lại cũng có hơn 1 vạn người. Lúc này, ba đại cung phụng xuất hiện, chẳng những cấp cho bọn họ cơ hội thở dốc, đồng thời cũng làm cho tinh thần của bọn họ nhất thời tăng lên. Tố chất cơ thể của hồn sư dù sao cũng cao hơn binh lính thông thường, nhất là đám hồn sư quân đoàn đã được Võ Hồn Đế Quốc chú trọng, đào lại từ nhiều năm nay, nhanh chóng chấn chỉnh đội hình. Dưới sự dẫn đầu của ba đại cung phụng, lập tức quay ngược lại, ngạnh kháng với đại quân của Thiên Đấu Đế Quốc lúc này đã không ngừng tiến vào trung thành. Tình thế lúc này của Thiên Đấu Đế Quốc chính là hết sức bất lợi. Nhận ra sức mạnh đỉnh phong đến từ những vị cung phụ kia, Độc Cô Bác đã đến bên bảo vệ Hoàng đế Tuyết Băng, đồng thời xin lệnh lui binh để bảo toàn lực lượng. Phía trên tường thành, Đường Tam mặc dù đang đối phó với Thiên Quân và hàng ma Đấu La, nhưng trong đầu vẫn luôn nghĩ đối sách để đối phó. Mấy tên cường giả cung phụng Đấu La kia chẳng qua cũng chỉ mới vừa tới Gia Lăng Quan mà thôi, chưa ổn định được tình hình, muốn phản kích cũng phải cần chút thời gian. Nếu như có thể kịp thời rút ra khỏi Gia Lăng Quan, bên ngoài còn có trăm vạn hùng binh tiếp ứng, tin rằng bọn họ cũng không dám xông ra ngoài. Thế nhưng, không để hắn có thời gian kịp suy nghĩ, hai thanh bản long côn rất nhanh đã phi tới trước mặt Đường Tam. Thanh bản long côn trong tay hàm ma Đấu La xoay tròn kịch liệt giữa không trung, con thiên long chạm khắc bên trên thanh bản long côn đột nhiên trở nên sống động, như là sống lại, nương theo một tiếng long ngâm mạnh mẽ, vần quanh tạo thành một cái vòng tròn kim sắc đánh tới phía Đường Tam. Mà lúc này, Thiên Quân Đấu La đột nhiên từ phía sau lưng hàm ma Đấu La nhảy lên, thanh bản long côn trong tay cũng không có bất cứ biến hóa gì, từ trên cao đập mạnh xuống. Trên mình hai người, cái hồn hoàn thứ 8 đồng thời đẩy lên, hồn lực hai người nhanh chóng để thăng lên đến trình độ cực kỳ kinh khủng, phối hợp hoàn mỹ, giống như một bàn tay thật lớn từ trên trời đánh xuống. Lúc này, Đường Tam đã bị hai vị phong hào Đấu La bức cho phải liên tiếp lùi về phía sau, thậm chí ngay cả thời gian ngừng lại thở dốc cũng không có. Trên miệng đã phun ra một ngụm máu tươi, nhưng điều hắn có thể làm lúc này là kiên trì chống đỡ. Một tiếng rít trầm thấp đột nhiên từ trong người Đường Tam vang ra. Ngay sau đó, từ hai bên cánh tay xuất hiện hư ảnh cự đại của Thái Thản Cự Viên và Thiên Thanh Ngưu Mãng. Từ trên hai tay Đường Tam đều bộc phát ra một tầng hồng quang mãnh liệt, đến cùng với màu sắc tự thân của cánh tay phát ra hoàn toàn hòa hợp thành một thể. Thanh Hải Thần Tam xoa kích trên tay phải hắn chỉ về phía trước, thẳng vào Thiên Quân Đấu La đang bay trên không trung, tay trái nắm thành quyền, chợt tiến lên một bước, đánh mạnh ra. Ngay lúc này, hắn lựa chọn chính là đón đỡ đệ bác hồn kỹ của hai gã phong hào Đấu La. Không sai, trên phương diện hồn lực quả thật hắn còn kém hai vị kia, nhưng cũng không chênh lệch như phong hào Đấu La 93 cấp so với phong hào Đấu La 96 cấp thông thường. Ngàn vạn lần không nên quên, bản thân Đường Tam có đến 6 cố hồn cốt. Hơn nữa, hắn so với hai vị này còn nhiều hơn đến 3 cái hồn hoàn, hắn chính là muốn dựa vào lợi thế áp đảo của mình về số lượng 10 vạn năm hồn kỹ so với đối thủ để lật ngược tình thế nguy hiểm trước mắt này. Đường Tam lúc này đang thi triển chính là hồn kỹ của Thái Thản Cự Viên xương tay trái hồn cốt, Thái Thản Thương Khung Phá cùng với hồn kỹ của Thiên Thanh Ngưu Mãng cánh tay phải hồn cốt, Thiên Thanh Tịch Diệt Lôi Đình. Đường Tam thậm chí không có tu chỉnh hồn lực, tiếp tục phát ra cái hồn kỹ thứ 8 của mình, chính là đến từ con tà ma Hổ Kình Vương, Lam Ngân Hổ Kình Ma Chi Nhiếp, có khả năng làm cho đối thủ choáng váng trong vòng 3 giây, bất cứ kỹ năng phòng ngự nào cũng không thể miễn dịch. Cùng lúc đó, Thanh Hải Thần Tam xoa kích trong tay phải của hắn chợt phóng ra, đánh tới thân hình đang phiêu phủ giữa không trung của Thiên Quân Đấu La. Mà cánh tay phải của hắn cũng co lại thành chảo, hướng về phía trước, nương theo tiếng rồng ngâm huyễn hóa thành một cái long chảo khổng lồ chộp vào hàm ma Đấu La. Đây đúng là một hồn kỹ khác của Thiên Thanh Ngưu Mãng, cánh tay phải hồn cốt, Thiên Thanh Chỉ Độ Thần Chảo. Ở phía bên kia, Thiên Cung Phục có nụ hồn là một con bệnh thú hai sừng, lúc này bất giác nở một nụ cười đầy nguy hiểm. Đến đây thì cũng hết tập 238 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.